Chúng ta cùng đến với phần bài học quảng cáo sản phẩm trên Zalo. Ở những bài học trước tôi đã hướng dẫn các bạn để cài đặt một cái shop trên Zalo, cửa hàng Zalo phải không ạ? Thì trong đó bạn đã tạo ra những sản phẩm, thêm những sản phẩm vào trong shop đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ thực hành quảng cáo những sản phẩm trong shop chúng ta đã đăng lên rồi. Bây giờ chúng ta cùng bước vào phần thực hiện. Đầu tiên các bạn kích vào phần tạo quảng cáo sản phẩm trên Zalo. Bạn chọn ở đây là tên chiến dịch, tôi chọn đây là tên chiến dịch 4 này. Rồi, chọn Zalo Official Account. Chọn sản phẩm này. Chúng ta đã tạo ra những sản phẩm trước đó trên shop rồi, thì bây giờ chỉ việc là chọn ra sản phẩm chúng ta muốn quảng cáo mà thôi. Ví dụ tôi đang chọn sản phẩm là áo thể thao màu xanh và bấm vào tạo quảng cáo. Rồi, nó vẫn cài đặt như các chiến dịch khác là bao gồm có thông tin về địa điểm này, về giới tính này, về độ tuổi, về nền tảng sử dụng. Chúng ta vẫn loại bỏ Windows Phone. Chỉnh sửa lại địa điểm nếu bạn muốn quảng cáo theo những địa điểm bạn mong muốn. Giới tính rồi độ tuổi, chỉnh sửa lại. Tiếp theo ở đây là cái lịch chạy này, tôi lại sửa lại thành một tuần này. Số lượng của tôi chọn là 300 lượt click. Nhấp chuột. Đặt giá, mức giá tối thiểu đề xuất của Zalo trong trường hợp này là 300 đồng thì chúng ta sẽ lựa chọn con số tối thiểu là 300 đồng. Phần tiếp theo là nội dung bạn muốn hiển thị trên quảng cáo này. Vẫn là những cái nút tương tự như lần trước. Mua ngay, thử ngay, tải ngay, xem thêm, nghe ngay, chơi ngay, đăng ký, gọi điện, chat ngay. Có rất là nhiều thông tin khác nhau đúng không ạ? Nếu mua ngay thì nó sẽ kích vào và xem thông tin sản phẩm của bạn. Thử ngay cũng vậy. Tải ngay cũng như vậy. Xem thêm. Nghe ngay này. Rồi đăng ký này. Còn nếu gọi điện thì nó sẽ xuất hiện ra cái phần số điện thoại của bạn. Chat ngay thì nó sẽ chuyển sang phần inbox trực tiếp tới Zalo Official Account của bạn để chat để mua hàng. Đó. Tùy vào mục tiêu của chúng ta. Nếu bạn muốn sản phẩm của bạn được người dùng người ta gọi điện ngay trực tiếp luôn thì các bạn chọn phần gọi ngay. Còn nếu bạn muốn sản phẩm của bạn người dùng người ta xem và chat trực tiếp thì chọn chat ngay. Còn nếu muốn họ đi sâu vào việc là xem thông tin kỹ càng hơn thì hãy để những nút như là mua ngay hoặc là cái nút xem thêm. Tôi chọn mua ngay. Đầu tiên là chú thích về sản phẩm. Đây, của tôi đây là chiếc áo màu xanh này. Áo thể thao màu xanh. Dành cho giới trẻ. Ví dụ vậy. Mô tả này. Giá này, các bạn có thể sửa lại. Hình cover các bạn có thể chỉnh sửa hoặc cắt ảnh ở đây. Đây tôi chỉnh sửa lại vị trí của ảnh của tôi. Xác nhận. Đó. Hoặc các bạn có thể upload trực tiếp một hình cover chỉnh sửa lại. Không giống như hình ở đây. Tiếp theo là về thông tin ngành nghề. Tôi chọn thời trang và phụ kiện. Rồi. Phần dưới cùng vẫn là phần thực phẩm chức năng hoặc thuốc thì bạn cần phải upload cái giấy chứng nhận lên. Xong thì bạn bấm vào nút gửi duyệt sẽ duyệt quảng cáo của bạn sau khoảng 24 giờ và chạy trực tiếp luôn. Ở đây thì dạng sản phẩm quảng cáo sản phẩm này thì các bạn sẽ hướng tới việc là bán trực tiếp luôn với người dùng chứ không chúng ta không đăng tin chia sẻ hay đăng tin website gì cả. Chúng ta bán ngay vào luôn. Thì có thể là để gọi điện này, để chat trực tiếp hoặc để xem thông tin kỹ càng hơn để mua. Vậy thì ở phần này tôi yêu cầu các bạn làm một bài tập là chúng ta sẽ tạo ra một cái thông tin về một sản phẩm trên shop và chúng ta sẽ trực tiếp tạo ra một chiến dịch quảng cáo sản phẩm trong phần quảng cáo sản phẩm trên Zalo Official Account. Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Thì chúng ta sẽ làm bài tập và thực hiện nó. Chúng ta cùng sang phần bài học tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn.